Đi dạo này cùng với mình. Và mình sẽ tô màu cho chú mèo này bằng màu cam nhé. Phần đầu của chú mèo này mình sẽ sử dụng màu vàng để tô màu nhé. Thank you.
được mình tô màu xong với hai màu chủ đạo là màu cam và màu vàng. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi hết video tô màu cho bức tranh này của mình nhá. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Bye.